Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Nóng Gaming. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với một tựa game đó chính là Zombie Strike. Nó xem thử game này như thế nào. Và một điều rất vui là game này thì có bản Việt hóa tiếng Việt. Rồi, như vậy nó có một bản update anh em ạ. Zombie Strike RPG. Đó, mình sẽ chơi thử game này nhá. Đó, chúng ta sẽ làm. Rồi, đây chính là in game. Như vậy thì mang tiếng là Zombie Strike, mình tưởng là vào bắn zombie nhưng hóa ra không phải. Game này nó vẫn là một game cũng kiểu chiến thuật anh em ạ, nhiều vai, nhưng mà chúng ta sẽ có một căn cứ ở đây. Đó. Những căn cứ này chúng ta không phải xây đâu, khá là nó có sẵn rồi. Cái gì đấy? Đây là một số các sự kiện in game này. Đó. Tích này. Rồi. Rồi, đây nó có khá nhiều nhà. Quán bar này. Cái này thì để mở được tướng, tức là chúng ta sẽ có một team chúng ta đi bắn zombie. Nó cũng kiểu là giống kiểu game theo lượt á. Ba lô này. Đó, có rất nhiều thứ luôn. Rồi. Để xem đi đánh nhau cái gì đã. Phương tiện này. Ồ, vậy mình chưa mở được con này. Rồi, mình mở được lên tướng rồi. Để xem đi đánh nhau cái gì đây. Chưa biết đi đánh nhau cái gì không ạ. Đây là bảng thuộc tính các tướng này. Nặng nhàng vai. Rồi, ở đây mình đã có sẵn là 6 thẻ tướng rồi. Nó cũng theo cấp theo sao này, level này, càng nhiều sao thì càng mạnh. Ở đây mình có 3 tướng, một tướng 4 sao, 2 tướng 2 sao, một tướng 2 sao và một tướng 2 tướng 1 sao. Đó. Xem đi đánh nhau cái gì nhỉ? Ôi, nhiệm vụ này. Chúng ta sẽ có nhiệm vụ ở đây. Cho đi ra đây. Rồi, chúng ta sẽ làm cái chiến dịch. Rồi, mình mãi với cái viết phần đánh nhau ở đâu. Đây. Đây là cái đội hình ra trận, chúng ta sẽ có là tuyến đầu, tức là những ông đứng trước, tuyến sau là sẽ những hero đứng ở sau. Ví dụ đây, mình sẽ ở sau, mình có thể đổi các bạn. Để cho những ông khỏe lên cả. Đánh nhau. Pamela. Nhìn cũng khá là đẹp. Ồ. Zombie Strike mà đánh nhau theo lượt. Đó. Chúng ta sẽ chiến đấu. Ủa, thằng ấy chết rồi. Đây, nó cũng có những cái thuộc tính về mình sẽ bố trí lại một chút. Nói chung là những ông cận chiến thì đứng ở trước. Còn những
tên nỏ cho đứng sau. Nhưng mà chúng ta được hồi sinh nhá. Trận trước chết bóng. Đánh cũng khá là lâu đấy các bạn. Ta sẽ đi sang 1.7. Đó, 1.7. Sau đó sẽ tìm cách để nâng cấp cho những hero này. Cái ông này chịu đòn nhiều thế. Đánh chết này. Ôi sắp chết rồi. Chắc mình có thể phải nâng cấp cho tướng. Cái yếu quá. Rồi, sẽ quay trở lại để chúng ta nâng cấp cho tướng nhé. Rồi. Đây, phần rồi. Mình sẽ nâng cấp cho hero ở đây. Đây, ví dụ như cái tướng này. Thì ông này chịu đòn nhiều này. Thôi, tướng này ít sao chắc là mình chẳng cần đâu. Đây, những cái tướng này. Ông phải chịu đòn nhiều nhất này, dùng cho mắc khỏe đi. Đó. Hết thuốc tăng lực rồi. Rồi, bây giờ trang bị nữa chứ. Phải cấp đồ cho các lão này nữa. Nói chung là nhiều thứ lắm. Rồi, như vậy nâng cấp xong thì chúng ta đi đánh nhau thôi. Đánh nhau ở phần chiến dịch kìa nhá. Rồi, chúng ta sẽ chiến đấu. Có thêm một tướng mới đấy. Quay luôn. Đang có nhiều tướng quá. Và có nhiều tướng BC để ghép được các tướng với nhau lại nhá. Những cái ghép mạnh. Tiếp tục với 1.9. Trong quá trình này nó vẫn đi đánh nhau bình thường nhé.
Lát bạn sao các bạn? Còn những cái dép mình sẽ nâng cho nó một chút. Này, giờ mắc mẹ được phải nâng này. Rồi. Không phải chưa có đồ gì. Ồ, phải kiếm đồ đấy chứ. À đây, mình có hình thức gì này. Đây, nhận được bao nhiêu đồ này. Mình sẽ nâng tiếp cho tướng này. Nâng cho ông này đi. Xong, giờ đi đánh nhau thôi. Đồ mạnh lắm rồi đấy. 10. Trong cái thời gian mà chúng ta chờ nó vẫn tự động tăng cấp. Chuyển đúng thôi. Mình tiêu tán con hổ. Đây là chùm đấy. Cao nhất của nó đã level 10 rồi. Chết một chú rồi. Mẹ thế. Rồi chúng ta sang được từ thành phố, chúng ta đi sang được thị trấn. Chúng ta level 11 đúng không ạ? Ủa, nó vả còn mình thế đấy. Nó cũng có thằng cầm chày giống mình. Thằng này nó cũng có đồ không ạ? Nó toàn thằng cầm chày thôi. Nó vụt chết con mình rồi. Ui. Chết rồi. Em cô sắp nghèo rồi. Ui, tôi sẽ phải nâng. Sẽ phải nâng tiếp một lần nữa. Như vậy chúng ta mở tính năng vòng quay may mắn anh ạ. Ôi, nhận được thẻ tướng. Ôi, nhận được cái gì vậy? Đã quay đâu? Bây giờ mới quay. Chúng ta nhận được cái thuốc tăng lực. Là bộ đồ, là cái mũ. Để sẽ nâng tiếp anh ạ. Nâng cho Bắc Châu rồi.
Một thằng level 28. Rồi một thằng level 15. Mình hết đồ để lắp rồi. Chắc mình sẽ cho cái em kia vào thay cho thằng kia. Đấy, các bạn có thể tùy chỉnh các thứ này. Cũng khá nhiều thứ luôn. Đây, tính 5 người anh hùng này. Các người anh hùng chúng ta sẽ mất cái kim cương nhá. Đây mình đang có 380 kim cương, mình sẽ mời thử một anh hùng xem sẽ có được tướng ngon không. Đâu vậy? Rồi mình mời được một tướng rồi. Cũng có khá nhiều các gói luôn anh em. Đánh thử một ván nữa nha. Sau khi nâng thử xem là tướng nó có khỏe lên không. Điều chỉnh một chút để cho em được 1 sao lên này. Mới có xịn luôn. 1 sao nhưng mà nó ở level 1 nhưng mà nó tận đến nó xạ thủ. Thằng trời 12. Thằng trời 12 thì với thằng trời 20. Bên đó cũng đạt xạ thủ thôi. Cái này là cướp ở kiểu trong thành phố là các cái đội mà nó còn sống sót nó đánh nhau, không phải đánh nhau hoàn toàn là zombie. Đó, là độ bắn tên. Chết em, chết em. Bắn chết cái thằng này rồi. Chào cái em được tu một xiên mất chết 3. Rồi, như vậy ngày hôm nay thì mình cũng đã chơi thử Zombie Strike. Để mình dùng cái cách chơi như nào. Còn khá nhiều các cái nhà ở đây tận level 80 mình có thể khám phá hết được. Có lẽ sẽ ở những video tiếp theo. Ok, xin chào các bạn trong các tựa game tiếp theo nha.